Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn móc hoa hướng dương. Thì đây là một cái hoa hướng dương mình vừa móc xong cái phần phía trên, cái phần mà cánh hoa. Thì cấu tạo của cái hoa này bao gồm có nhụy hoa, cánh hoa và thêm một phần nữa là đài hoa. Thì đây là mình đang móc cái size là tầm khoảng 18 đến 20 cm. Size hoa này thì tầm khoảng là 18 cm. Các bạn có thể tăng size lên là 20 30 cm tùy thích. Thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc để mà tăng size luôn ha. Thì hoa này là mình chưa ủi. Khi tạo hình hoa các bạn có thể để tùy theo ý thích, và mình có thể điều chỉnh cho nó tự nhiên. Trong cái bài hướng dẫn này của mình thì mình sẽ hướng dẫn các bạn có thể là móc cánh nhọn, cánh bầu và có thể tăng size. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kẽm si. Ở đây mình dùng loại kẽm 26 hoặc 24 đều được. Màu vàng để nẹp cánh và kẽm si màu xanh lá để nẹp lá. Ngoài ra kim móc thì mình sử dụng kim móc số 2 mm cán tre. Các bạn có thể sử dụng kim 3 mm cũng được nếu mà móc quen tay. Ra để cho cái hoa nó có chiều sâu thì mình có thể là tô màu cho nó từ ở phần gốc này nè, cũng với cái tông màu vàng luôn, có thể là tông màu vàng đậm hơn để cho nó có cái chiều hiệu ứng 3D. Thì ở đây mà mình sẽ dùng màu nước này là màu nước gốc cồn, mình sẽ dùng màu nước màu vàng. Thì cái loại màu này là mình có bán nha các bạn. Chúng ta sẽ móc một cái đài hoa. Thì đây là một cái loại hoa hướng dương phổ thông nhất, cách móc phổ thông nhất. Mình sẽ hướng dẫn các bạn móc đài hoa ha. Đầu tiên các bạn sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Trên vòng tròn ma thuật này các bạn sẽ móc cho mình là 6 chân mũi đơn. Một nè, 2, 3, 4, 5, 6. Vòng đầu tiên các bạn sẽ tạo cho mình là 6 chân mũi đơn. Sau đó các bạn sẽ siết lại, siết cho chặt luôn ạ. Và ở đây các bạn có thể là quen tay thì các bạn có thể móc lên hàng hoặc là móc xoắn ốc. Ở đây mình sẽ móc xoắn ốc nha. Thì hàng thứ nhất là các bạn khởi tạo một cái vòng tròn và tạo 6 chân. Hàng thứ hai, phóng to lên các bạn xem. Hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc mỗi một chân như vậy là 2 mũi đơn dùm mình. Kết thúc hàng số 2 mình sẽ có được 12 mũi đơn. Một mũi đơn nè, 2 mũi đơn nè, 4 mũi đơn nè. Cứ một chân như vậy là 2 mũi đơn nha các bạn. 6 mũi đơn nè, 8 mũi đơn nè, 10 mũi đơn. Và đây 12 mũi đơn. Lên hàng thứ ba thì ở đây nha, mình lưu ý các bạn móc lên hàng hay xoắn ốc đều được nha. Mình thích móc xoắn ốc cho nên mình móc xoắn ốc. Rồi, lên hàng thứ ba thì các bạn sẽ móc cho mình là bắt đầu mình tăng theo cụm nha. Một cụm của nó là gồm có 2 chân. Một cụm của nó là gồm có 2 chân. Chân thứ nhất các bạn không tăng, chân thứ hai các bạn tăng 2 mũi đơn vô một chân. Đây, mình sẽ móc cụm đầu tiên nha. Cụm đầu tiên nè, một chân không tăng nè, chân thứ hai tăng nè, 2 mũi đơn vô một chân nè, 2 mũi đơn vô một chân nè. Rồi, như vậy mỗi một cụm tăng như vậy chúng ta sẽ có 2 chân nha các bạn. Là cứ có 2 chân, chân thứ nhất tăng, chân thứ nhất không tăng, chân thứ hai là tăng 2 mũi đơn vô một chân. Tương tự, sau một cụm tăng thứ nhất, mình sẽ lên cụm tăng thứ hai.
chân thứ nhất không tăng nè, chân thứ hai chúng ta sẽ tăng 2 mũi đơn vô một chân nè, rồi cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp đi lặp lại những cái cụm tăng như vậy cho đến hết hàng. Một hàng như vậy chúng ta lúc nào chúng ta cũng chia ra được là 6 cụm tăng, thì cứ một cụm hàng thứ ba này là các bạn nhớ cho mình là cụm tăng của nó gồm có 2 chân. Chân thứ nhất không tăng, chân thứ hai tăng 2 mũi đơn vô một chân. Bây giờ chúng ta sẽ lên hàng thứ tư. Chúng ta sẽ lên hàng thứ tư. Ở đây hàng thứ tư thì mình bắt đầu mình tăng theo là cụm 3 chân. Cứ 3 chân thì 2 chân không tăng, chân thứ ba chúng ta sẽ tăng. Thì ở cái cụm này các bạn bắt đầu móc nè. Chân thứ nhất nè. Mới bắt đầu mình lên hàng nha. Chân thứ nhất nè. Không tăng. Chân thứ hai không tăng. Chân thứ ba tăng 2 mũi đơn vô một chân. Như vậy ở cái hàng này thì chúng ta sẽ tăng là một cụm như vậy là sẽ 3 chân nha các bạn. Và các bạn lưu ý là chân thứ nhất không tăng, chân thứ hai không tăng và chân thứ ba chúng ta sẽ tăng 2 mũi đơn vô một chân. Và các bạn cứ lặp đi lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Kết thúc hàng thứ tư. Bây giờ chúng ta sẽ lên hàng thứ 5. Ở hàng thứ 5 này thì chúng ta lại bắt đầu tăng là cụm 4 chân. Gồm có chân thứ nhất, chân thứ hai, chân thứ ba và chân thứ tư chúng ta sẽ tăng. Ở cái hàng thứ 5 này các bạn sẽ móc cho mình là nửa chân ngoài thôi nha. Rồi các bạn sẽ móc cho mình nửa chân ngoài nè, các bạn lưu ý móc nửa chân sau chứ, xin lỗi. Móc nửa chân sau nha. Ở đây một chân là chúng ta nè, ở chân này chúng ta sẽ có 2 cái sợi, các bạn sẽ đâm kim vô cái sợi phía sau thôi. Rồi, như vậy ở hàng thứ 5 này chúng ta vừa móc nửa chân ngoài, nửa chân sau và chúng ta vừa tăng một cụm là gồm có 4 chân nha các bạn. 1 nè. 2 nè. Và ở cái hàng này á là để cho cái vòng tròn nó tròn đều á các bạn, nó không có bị cái hình đa giác thì mình sẽ móc lệch một cụm đầu tiên. Có nghĩa là thay vì bây giờ là cụm của mình 4 chân, mình sẽ móc 3 chân không tăng, chân thứ tư sẽ tăng, đúng không ạ? Thì ở cái cụm tăng đầu tiên này nè, mình móc lệch đi. Mục đích lệch là để cho tất cả các mũi tăng của các hàng nó không có trùng lặp đội đầu lên nhau, và nó sẽ dẫn đến là nó không có cái vòng tròn của chúng ta nó sẽ không tròn và nó hình đa giác. Và khi móc lệch như vậy á thì cái cụm thứ nhất mình bị thiếu mũi nè, thì cái cụm cuối cùng nó sẽ dư ra cái số mũi mà chúng ta đang thiếu, nó trả lại. Và mình cứ móc một hàng lệch và một hàng bình thường, một hàng lệch. Như vậy là mục đích đó, mình cũng nhắc lại là để cho những cái mũi tăng nó không đội đầu lên nhau và nó không trở thành cái hình đa giác, và nó sẽ trở thành cái hình tròn đều. Như vậy ở cái cụm đầu tiên này mình móc lệch nha. Một chân nè. Chân thứ hai là mình tăng rồi. Chân thứ hai mình tăng rồi nha các bạn. Nè các bạn nhìn nè. Mình phóng to các bạn coi. Rồi, chân thứ nhất không tăng, chân thứ hai mình tăng rồi. Rồi bây giờ là nó đang thiếu 2 mũi. Chút xíu nữa cái cụm cuối cùng nó sẽ trả lại cho chúng ta thêm 2 mũi nữa là đủ 4 chân nha. Và bây giờ đến cụm thứ hai chúng ta móc bình thường nè. Chân thứ nhất không tăng. Móc nửa chân sau nha các bạn. Chân thứ hai không tăng. Chân thứ ba không tăng. Chân thứ 4 chúng ta sẽ tăng 2 mũi đơn vô một chân. Dạ, và tiếp tục chúng ta sẽ lặp lại. Chân thứ nhất không tăng. Chân thứ hai không tăng. Chân thứ ba không tăng. Chân thứ 4 chúng ta sẽ tăng 2 mũi vô một chân. Và cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Và như vậy ở đây là mình đã đến cái cụm cuối cùng nè, là 1 chân không tăng, 2 không tăng, 3 không tăng, chân thứ tư tăng 2 mũi đơn vô một chân. Và ở đây mình đang còn dư 2 chân đây. 2 chân này mình đang dư đây. 2 chân này nó sẽ trả ngược lại cho 2 chân ở đầu. Như vậy là một cụm nó đủ 4 chân ha. Rồi, bây giờ mình lên hàng thứ 6. Ở hàng thứ 6 này các bạn không cần móc lệch nữa, vì hàng thứ 5 chúng ta móc lệch rồi. Hàng thứ 6 chúng ta móc bình thường, và bắt đầu hàng thứ 6 là chúng ta cứ tăng theo tịnh tiến nha các bạn.
Hàng thứ 5 là cụm 4 chân, thì bây giờ hàng thứ 6 chúng ta là cụm 5 chân ạ. Tức cụm 5 chân có nghĩa là 4 chân đầu không tăng, chân thứ 5 chúng ta sẽ tăng nha. 1 nè. Và tiếp tục là móc nửa chân sau nha các bạn. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè. Và chân thứ 5 chúng ta sẽ tăng 2 mũi đơn vô một chân. Và cứ như vậy các bạn sẽ tiếp tục cho đến hết hàng. Và các bạn lưu ý là từ cái hàng thứ 5 này trở đi là chúng ta móc nửa chân sau hết nha. Rồi lên hàng thứ 7 chúng ta tiếp tục tăng cụm là 6 chân, là 5 chân không tăng và chân thứ 6 tăng. Thì ở cụm này chúng ta móc lệch, các bạn cứ móc lệch so le từng hàng như vậy nha. Mục đích là để cho các mũi tăng nó đừng có trùng nhau. Rồi ở hàng này mình sẽ móc lệch nè. Cụm đầu tiên mình móc lệch là 1 nè, 2 nè, 3. Chân thứ 3 mình tăng rồi. Thì ở thay vì 6 chân đúng không ạ? Chân thứ 6 mới tăng thì ở đây mình chân thứ 3 đã tăng, thì mình đang còn thiếu 3 chân chút xíu nữa, cái cụm cuối cùng nó sẽ trả lại 3 chân cho mình. Rồi, và bây giờ mình qua cụm thứ 2 nè. Chân thứ nhất không tăng. Chân thứ 2 không tăng. Chân thứ 3 không tăng. Chân thứ 4 không tăng. Chân thứ 5 không tăng. Và chân thứ 6 các bạn tăng cho mình 2 mũi đơn vô một chân. Đó. Và cứ như vậy các bạn sẽ lặp đi lặp lại cho đến hết hàng. Và lưu ý cái hàng cuối cùng chúng ta sẽ dư 3 mũi chân nha, để nó trả ngược lại cho cái cụm thứ nhất đang thiếu 3 chân. Ta kết thúc hàng thứ 7 và chúng ta lên hàng thứ 8. Ở hàng thứ 8 này chúng ta bắt đầu móc cụm tăng, một cái cụm của nó là sẽ là gồm có 7 chân. Rồi. 1 2 3 4 5 6. Và chân thứ 7 chúng ta sẽ tăng 2 mũi đơn vô một chân. Rồi, các bạn cứ lặp đi lặp lại như vậy cho đến hết hàng, cứ một cụm như vậy. Ở hàng này chúng ta sẽ là một cụm tăng, chúng ta sẽ là gồm có 7 chân, chân thứ 7 chúng ta sẽ tăng. Kết thúc hàng thứ 8 chúng ta sẽ lên hàng thứ 9. Ở hàng thứ 9 này chúng ta sẽ móc là gồm một cụm tăng của nó sẽ là 8 chân, chân thứ 8 sẽ tăng. Thì ở cụm thứ 8 này mình sẽ móc lệch nha. Một nè, 2 3 4. Chân thứ 4 là mình đã tăng rồi. Như vậy ở cụm của cái hàng thứ 9 này chúng ta sẽ có 8 chân đúng không ạ? Chân thứ 8 sẽ tăng. Mà ở đây mình là chân thứ 4 mình đã tăng rồi. Chân thứ 4 mình đã tăng rồi. Như vậy thì chút xíu nữa cái cụm cuối cùng nó sẽ trả ngược lại cho cái cụm đầu tiên của mình thêm 4 chân nữa nha các bạn. Và như vậy các bạn cứ móc tương tự cho đến hết hàng. Bây giờ mình qua cụm thứ 2 mình móc bình thường nè. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 4 nè, 5 nè, 6 7. Và chân thứ 8 chúng ta tăng. Và các bạn cứ móc như vậy cho đến hết hàng. Và lưu ý hàng cuối cùng nó sẽ dư 4 mũi trả lại cho cái cụm đầu tiên nha các bạn. Như vậy là chúng ta xong 9 hàng thì chúng ta sẽ cắt sợi. Chúng ta cắt sợi và chúng ta giấu đi ha, giấu sợi, đốt sợi, giấu đi. Và bây giờ các bạn sẽ mình chiếu gần các bạn xem là các bạn sẽ lấy cái chân đầu tiên. Ở đây là mình móc xuống ốc đúng không ạ? Thì các bạn sẽ lấy cái chân đầu tiên. Đây. Cái chân đầu tiên nửa chân ngoài nè. Các bạn đưa cái đầu kim luồn qua ha. Rồi, các bạn đưa sợi qua. Các bạn nối sợi qua nè. Rồi. Mình chiếu xa chút cho nhìn tổng thể nhé. Rồi các bạn nối sợi qua. Lấy sợi kéo qua. Rồi. Cái ngón tay này các bạn vịn cái sợi thừa đi, rồi lát chúng ta chốt nó xong. Rồi các bạn bắt đầu móc cho mình 3 bính nè, 1 2 3. Các bạn vòng ngay dưới chân một mũi.
Rồi các bạn nè, đây mình quay chậm nè, quay rõ nè, các bạn bỏ cái chân kế bên đi nhé. Các bạn bỏ một chân đi, các bạn hạ xuống nửa chân ngoài của cái chân kế bên nữa, một mũi dời, kéo chỉ qua luôn thì gọi là một mũi dời. Rồi các bạn lên 3 bính, 1 2 3. Các bạn đâm kim qua cái sợi ngay chân, đâm kim qua luôn cái chân mà các bạn vừa làm hạ một mũi dời đó. Rồi các bạn lấy sợi, lấy sợi nè, các bạn lấy sợi kéo qua luôn, kéo qua luôn hai chân, đúng không ạ? Kéo qua luôn hai chân. Rồi lấy sợi kéo luôn qua hai sợi trên chân thân kim còn lại. Rồi như vậy chúng ta được hạt thứ hai. Mình làm chậm chậm tiếp nè. Các bạn bỏ cái chân kế bên đi, các bạn hạ xuống chân kế bên nữa một mũi dời. Một mũi dời là chúng ta lấy sợi và chúng ta kéo qua luôn. Rồi chúng ta sẽ lấy lên 3 bính, quay ngược đầu kim, đâm vô cái chân sợi của cái sợi của cái chân dưới chân nè, đâm tiếp kim qua luôn cái chân mà chúng ta vừa hạ một mũi dời, lấy sợi kéo qua luôn hai chân, rồi lấy sợi kéo qua luôn hai chân còn lại. Và như vậy, cứ như vậy chúng ta sẽ làm tuần tự là cho đến hết hàng luôn nha. Mình xin lỗi, chúng ta sẽ làm tuần tự cho đến còn chừa lại là hai hàng. Các bạn sẽ đi sợi chừa lại hai hàng, chừa lại như vậy nè, chừa lại như vậy nè các bạn. Chúng ta sẽ chừa lại một hàng mà nửa chân ngoài, và cái hàng cuối cùng để chúng ta lên hàng này là lớp cánh trong nè, hàng ở ngoài này là lớp cánh ngoài. Như vậy các bạn sẽ đi cho mình là 1 2 3 4, 1 2 3 4, chúng ta sẽ đi 4 hàng hạt như vậy ha. Với cái size của mình là mình sẽ đi 4 hàng hạt như vậy. Chúng ta cứ tiếp tục móc như vậy cho đủ là 4 hàng hạt nha các bạn. Thì còn cái sợi này nè, các bạn sẽ lật mặt trái ra, các bạn lấy cái kim á, các bạn đâm ngay cái chân của nó. Các bạn lấy sợi xuống, chúng ta giấu sợi đi. Rồi, các bạn lấy cái đầu kim á, các bạn tìm nửa chân thôi nha, đừng có đâm qua chân lên trên. Để chúng ta đâm nè. Đó. Rồi chúng ta lấy sợi qua, chúng ta thắt nó lại để cho nó đừng có tuột. Rồi, như vậy là nó chắc rồi đó. Rồi các bạn tém nó lại cho nó gọn gàng nha. Đốt lửa tém lại cho nó gọn. Tuy là mặt trái nhưng mà nó gọn thì chỗ lát thì chúng ta làm nó sạch sẽ, nhìn nó đỡ vướng. Rồi, cứ tiếp tục như vậy các bạn sẽ lên cho mình đủ 4 hàng. Rồi chúng ta đã xong 4 hàng hạt. Và như vậy các bạn lưu ý là lúc nào chúng ta cũng sẽ chừa lại còn hai hàng nha các bạn. Một hàng này là chúng ta nửa chân ngoài để chúng ta đi lớp cánh trong, và nửa chân vào cái hàng ngoài cùng này để chúng ta đi lớp cánh ngoài. Thì mình sẽ lưu ý với các bạn mà móc lên hàng á thì nó dễ, nhìn nó rõ, nhưng mà nó sẽ bị mình thích móc cái xoắn ốc tại vì mình quen tay thôi, chứ các bạn móc lên hàng thì chỗ này các bạn sẽ dễ hình dung. Còn móc xoắn ốc á, các bạn nào móc xoắn ốc như mình á thì các bạn lưu ý nè, để nó khỏi bị mất cái chân á, các bạn phải lưu ý là phải đánh dấu nha, phải đánh dấu và kết thúc hàng, chứ không thôi là vì nó xoắn ốc các bạn không phân biệt được đâu là cái mũi cuối cùng thì nó sẽ bị lố qua, hoặc nó dư hoặc nó thiếu chân. Rồi ở đây các bạn nhìn nè, cái hạt của chúng ta là hạt cuối cùng nó ở đây ha, hạt cuối cùng ở đây. Hạt cuối cùng ở đây thì mình sẽ đâm cái chân này nè vô cái chân của cái hạt cuối cùng của cái hàng ở dưới để mình kết thúc hàng. Sau đó thì rút chỉ xuống sau, nối chỉ lại. Rồi như vậy đây là chúng ta còn cái chân nè, cái chân này là cái chân đầu tiên của cái hàng lên cánh đây, các bạn lưu ý ha. Rồi các bạn không quen thì cứ móc theo kiểu lên hàng đấy các bạn, cho nó nhìn nó rõ ràng hơn. Còn không, nếu mà móc xoắn ốc thì phải lưu ý là đánh dấu chân nha, chứ không thôi để lộn rồi nó thiếu cánh á. Rồi ở đây mình sẽ lên cánh nè, để cho nó không có bị vướng tay và nó không bị ngược thì lúc nào mình cũng móc lớp cánh trong trước rồi mình mới móc cái lớp cánh ngoài. Thì ở đây với cái cánh thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hai cách móc luôn, hai cách tạo hình á. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn là móc cánh nhọn nha. Rồi mình lấy sợi nè, cái ngón tay giữa của cái bàn tay trái mình chặn cái sợi chỉ này lại.
Mình sẽ chặn lại vậy để cho nó khỏi tuột, chút xíu nữa mình sẽ giấu sau nha. Rồi ở đây hàng cái lớp cánh trong mình sẽ lên là 9 mũi bính cho các bạn, lên 9 mũi bính nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 mũi bính. Rồi các bạn quay ngược lại mặt trái đi, chúng ta sẽ giấu cái sợi chỉ đi cho nó khỏi vướng. Các bạn đâm kim lên, kéo sợi xuống. Rồi chúng ta cũng lấy nửa sợi ngoài thôi, chúng ta do siết cái sợi. Rồi cắt đi cho nó gọn, rồi đốt hơ lửa đi. Các bạn hơ lửa cho nó gọn đi. Rồi các bạn nó nằm chết ở đây luôn rồi, nó gọn gàng rồi. Rồi chúng ta tiếp tục nha. Rồi có 9 mũi bính rồi, được không ạ? Tức là mình lên cái khung cánh trước á. Rồi 9 mũi bính rồi, các bạn lưu ý nè, cái mũi đầu tiên nè, cái chân đầu tiên nè, các bạn bỏ, các bạn đâm kim vô cái chân thứ hai, một mũi dời giùm mình nha, một mũi dời. Rồi tất cả các chân còn lại các bạn móc mỗi chân một mũi đơn giùm mình. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 5 nè, 6 7 7 với cái mũi dời hồi nãy ở định nữa là 8 mũi, như vậy là chúng ta đủ đó. 9 bính bỏ một chân đi là còn 8 mũi đủ. Rồi như vậy là chúng ta đã lên được cái phôi cánh thứ nhất. Rồi các bạn lưu ý nè, chỗ này các bạn bỏ đi một chân nha, bỏ đi một chân sát bên, bỏ đi một chân. Các bạn đâm kim vô nửa chân ngoài của cái chân kế bên, các bạn hạ xuống một mũi dời. Lưu ý tiếp tục chúng ta lại đâm kim qua chân kế tiếp nữa, chúng ta hạ xuống đây một mũi dời tiếp. Như vậy là chúng ta đã xong một cái chân cánh đầu tiên. Mình làm lại các bạn nhìn nè. Sau khi móc xong ha, móc xong cái chân 9 bính xong, các bạn sẽ bỏ cái chân kế bên, sát bên các bạn bỏ đi nè. Các bạn đâm kim vô chân kế bên nữa, tức là chân thứ hai đó, bỏ cái chân thứ nhất này đi, đâm kim vô chân thứ hai, một mũi dời là kéo chỉ qua luôn á. Rồi tiếp tục đâm chân vô chân thứ ba, lấy sợi, để mình lấy nét nha, lấy sợi kéo qua một mũi dời tiếp. Như vậy là cứ khi mà móc xong cái chân chúng ta sẽ bỏ chân kế bên, hạ xuống chân thứ hai một mũi dời, hạ tiếp chân thứ ba một mũi dời. Rồi từ đây chúng ta sẽ lại lên 9 bính. 2 3 4 5 6 7 8 9.